À thế à? Thì hết rồi, bây giờ không có khách thì làm lại màu sơn chi lại cho em ấy. Gặt nốt xong rồi chị ra nhá. Vâng, Thế nhá. Chị chào em. Chú ơi, đặt lót hộ cháu nha, cháu đi về, cháu đi sửa máy cho khách nhá. À, con thấy hôm qua ông hay bà điện cho con bảo sửa cái máy tuốt lúa này à? Vâng. Hỏng lâu chưa bà? À, thế à? Lâu rồi. Thế bây giờ con sửa cho bà xong rồi 1-2 hôm nữa là bà gặt bà tuốt được bà lốp. Đây là lốp liếc này hỏng hết rồi này bà này. Vâng. Gì này? Hỏng hết rồi. Cho bà xong con sửa nhá, hỏng cái là cái gì con sửa cho bà luôn nhá. Lốp liếc này con làm hết lại cho bà luôn nhá. Vâng.
tôi chạy ba hả
เ
cốm, xin bắt cốm. Đấy, xong hết rồi nhá bà nhá. Vâng, vâng. Cảm ơn các Vâng. nhé.